sao con biết như buồn vui nhọc nhằn. Áo mới con mang bao mồ hôi cha đổ, mẹ âm thầm lo giấc ngủ từng đêm, chỉ mong con lớn nên người, con đi muôn nẻo đất trời biển xây nên tổ ấm cõi người đời, buông tiếng khinh chê. Alo, bố chào con gái. Dạ con chào bố. Bố đi làm có mệt không bố? Không con. Bố làm bảo vệ công trường thì suốt ngày chỉ ngồi chơi ở cổng công trường thôi con ạ. Mà hôm nay bố được sếp mời đi ăn bực nhảy Vùng Áng, ngon lắm con ạ. Rửa con đi học về rồi à? Dạ, ngồi ở đó chắc người cũng phải sạch sẽ thơm tho bố nhì. Bố được sếp xịt cho cả nước hoa nữa, rất thơm con ạ. Con học cho giỏi để thi đầu đại học, rồi bố thưởng cho con một lọ nước hoa con nha. Dạ, bố sướng thật. Hôm trước bố bảo làm được việc nên công ty cho đi chơi ở biển Thiên Cầm, ngay ni lại được ăn mực nhảy. Đúng đó con. Bố nói rồi, con ghét bố. Kìa con. Bố ơi, mực nhảy đây hả bố? Mực nhảy là đây hả bố? Sao bố lại nói dối con, dối cả mẹ con nữa? Mực nhảy bố ăn người thơm, được đi Thiên Cầm ngồi phòng lạnh đó. Áo mới con mang hoa cài mái tóc, là bao giọt mồ hôi là nắng chảy thân ơ gầy. Là cảnh lao công rồi đi chơi nơi này nơi nọ, chỉ để khỏi con buồn con mặc cảm phải không? Bố ơi, có bao giờ con buồn vì bố đâu? Bố bảo bấy lâu làm bảo vệ công trường, sáng đến ngồi chơi chiều về xếp thường, cứ bảo mẹ con con à. Ngày nắng ngày mưa bao nỗi nhọc nhằn, bao vất vả in hằn trên đôi má, con thương bố cả một đời vất vả, thấm cả lòng con đến tận mai sau. Bố ơi, hóa ra những đồng tiền con ăn tiêu là từ nghề này của bố đây sao? Bố sợ rằng con sẽ buồn rối mặt cảm, nên bố giấu đi thân phận kẻ quẹt đường, cho con được vui chơi ở trường như chung bàn. Mong con đừng trách giận bao bận bố dối lòng, con hãy nhớ gắng công. Cuộc đời chẳng ở phù. Bố ơi, thấu cả lòng con thương bố, con tự hào về bố, để con phụ bố dọn rạc đi nhá.